kéo vô coi, đừng có đầy quá. Ấy đừng kéo thẳng nha, kéo vô. Ấy đừng hạ bớt câu đó, hạ bớt câu đó, nó quậy dữ lắm. Sao vậy? Đưa từ từ vô, kéo từ từ vô xong nắm nhợ kéo lên. Nắm nhợ kéo lên. Ấy để câu nghe, để nghe cái bờ dọc cái bờ. Ờ rồi lại lấy bộ dép lên, nắm nhợ kéo vô. Này 2 kg không? Nắm nhợ kéo từ từ vô. Kéo vô bờ luôn, kéo lên bờ luôn. Kéo lên nữa, kéo lên chút nữa. Rồi đây, em đi. Con này chắc không được 2 kg quá. Con này nhỏ thôi. Con này cỡ cái đầu cũng sao đen thui vậy. Con này chắc cỡ 8 với 9 rồi. Ủa mắt nó đâu hết. Lật lật nó ra kìa. Kéo qua bên kia. Rồi kéo lên, nó giải bên trong hết. Rồi được rồi, đem đi.